Xin chào các bạn, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một chuyến hành trình ngược thời gian nhưng lại diễn ra trong thế kỷ 21 này. Các bạn hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng mình đang đứng ở giữa thủ đô Havana của Cuba. Tiếng nhạc rộn rã, những tòa nhà màu sắc cổ kính và trước mắt bạn là một hàng dài những chiếc xe hơi từ thập niên 50 đang bóng lộn dưới nắng. Thế nhưng đột nhiên có một mùi kỳ lạ đang bay qua mũi. Không phải mùi xăng, cũng chẳng phải là mùi dầu, nó là mùi của củi cháy, y hệt như mùi bếp lò ở dưới quê buổi chiều ngày xưa. Đó chính là lúc bạn vừa bắt gặp một chiếc xe chạy bằng củi, hay nói chính xác hơn là những cỗ máy sinh tồn của những con người không bao giờ chịu đầu hàng nghịch cảnh. Câu chuyện điển hình đó là câu chuyện về ông Juan Carlos Pino ở Cuba, hay là những bác tài ở Triều Tiên. Nó không chỉ là chuyện về những cái xe, mà là một bản hùng ca về sự sáng tạo của con người khi bị dồn vào bước đường cùng. Chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện này về gã phù thủy Pino tại Cuba. Các bạn biết không, chiếc xe Fiat Polski của ông ấy vốn dĩ là một chiếc xe nhỏ, người ta hay gọi vui là xe bao diêm. Thế mà ông ấy dám vác thêm một cái lò sắt to đùng ở đằng sau. Mà cái hay ở đây là ông ấy không hề giấu nghề. Ông ấy học lỏm bí kíp từ một ông thợ máy người Argentina có tên là Edmundo Ramos. Ông Ramos này còn kinh điển hơn nữa. Ông ấy từng lái một chiếc xe Ford Falcon chạy hơn 5.000 cây số dọc đất nước Argentina mà không tốn một giọt xăng nào. Toàn bộ những gì dùng để cho xe chạy chỉ là rác thải và gỗ vụn. Ông Pino đã áp dụng đúng công thức biến rác thành vàng đó. Cứ tưởng tượng cái lò sau xe nó giống một chiếc bình shisha khổng lồ. Bên trong đó than củi được đốt nóng lên, nhưng ông Pino cho bóp nghẹt không khí, không cho oxy vào nhiều. Lúc này thì những cái thứ ở trong xe thay vì cháy bùng lên thành tro, than củi sẽ tức thở và xì ra một loại khí hỗn hợp. Các nhà khoa học gọi đây là khí ga sinh ra từ gỗ. Nhưng điều thú vị hơn nữa nằm ở hệ thống lọc khí. Nghe xong có lẽ bạn cũng sẽ không tin được đâu. Khí từ lò thoát ra vừa nóng vừa đầy bụi than, lại còn nguyên cả nhựa cây nữa. Nếu cho thẳng vào máy thì cái động cơ có lẽ chỉ chạy được 5 phút là đột tử vì tắc nghẽn ngay. Thế là ông Pino đã thiết kế một hệ thống ống dẫn chạy lòng vòng dưới gầm xe để khí nó nguội bớt. Và cuối cùng ông ấy dùng chính những cái quần áo cũ rẻ rách của mình để làm màng lọc. Khí bẩn đi qua lớp vải, bụi và nhựa cây bị giữ lại hết, chỉ còn lại luồng khí sạch tinh chui tọt vào buồng đốt. Mỗi khi ông Pino muốn nổ máy, ông ấy không đơn giản là vặn chìa khóa. Ông ấy phải dùng một cái quạt tay hoặc quạt điện nhỏ để mồi lò, đợi cho đến khi khói bắt đầu chuyển sang màu xanh nhạt. Đó là dấu hiệu khí chuẩn đã ra đời. Lúc đó ông ấy mới nhảy vào cabin, đề máy và chiếc xe sẽ rùng mình chuyển động. Cảnh tượng đó vừa thô sơ, vừa vĩ đại đến mức khó tin. Bây giờ chúng ta hãy bay từ Cuba sang tận Triều Tiên để xem người ta chơi củi ở quy mô quốc gia như thế nào. Nếu ở Cuba là sự sáng tạo cá nhân thì ở Triều Tiên, xe chạy củi là một đặc sản của vùng nông thôn suốt mấy thập kỷ. Ở Triều Tiên thì câu chuyện về những cái tỉnh vùng nông thôn sẽ thấy những chiếc xe tải quân sự chạy lầm lũi ở trên đường rừng. Phía sau cabin xe là một cái thùng sắt cao nghệu, khói bốc nghi ngút như một cái đầu tàu hỏa hơi nước từ ngày xưa. Người Triều Tiên gọi đây là những chiếc xe chạy bằng hơi. Mỗi xe thường có 2 người, một bác tài và một anh nuôi chuyên lo việc chăm sóc cái lò. Công việc của anh nuôi này thì cực kỳ vất vả, phải liên tục tiếp củi, dùng thanh sắt chọc cho tro rơi xuống để không khí không bị tắc. Mà củi thì cũng kén, củi phải thật khô, chặt thành từng khúc nhỏ đều tay thì xe mới chạy bốc. Nói là bốc thế thôi chứ tốc độ tối đa của những ông cụ này chắc chỉ tầm 30 đến 40 cây số một giờ. Lên dốc cao là cả xe gầm rú, khói đen mù mịt, có khi người đi bộ còn đuổi kịp. Nhưng trong hoàn cảnh bị cấm vận năng lượng ngặt nghèo thì một cái xe chạy được để chở gỗ, chở gạo ở vùng nông thôn đã là một phép màu. Chúng ta đã nói đến chuyện tận bên Cuba, tận bên Triều Tiên, nghe thì có vẻ xa xôi và lạ lẫm đúng không nào? Nhưng thực tế, cái xe chạy bằng củi, cái xe chạy bằng than ấy, Việt Nam mình cũng có từ lâu rồi. Vào khoảng cuối năm 1940, tại các chiến khu của chúng ta, các kỹ sư và thợ máy Việt Nam đã thực hiện một cuộc đại phẫu lên những chiếc xe tải, đó là những chiến lợi phẩm thu được của Pháp hoặc những chiếc xe cũ nát từ thời trước. Vì không có xăng nên các cụ đã lắp thêm một hệ thống khí hóa ngay bên hông hoặc sau đuôi xe. Cái lò khí hóa này thì cũng rất là to, nhìn xa giống như cái bè nứa hay là cái ống cống gắn vào xe. Thế nên dân mình mới gọi một cái tên đó là xe than bè. Thì các bạn một lần nữa lại hình dung như thế này. Thay vì đổ xăng, các bác tài sẽ đi nhặt củi khô. Tốt nhất là củi gỗ rẻ hoặc gỗ nghiến, loại gỗ chắc và cháy đượm. Củi được chặt thành từng khúc nhỏ, đem đốt thành than rồi tống vào cái bình sắt kín mít kia. Có một chi tiết cực kỳ hài hước. Để xe nổ máy được bằng than, bác tài đương nhiên là không vặn chìa khóa. Bác tài cần một cái dụng cụ quay tay. Cái này thì rất quen, ngày xưa ở nông thôn có nhiều.
Cái dụng cụ này sẽ được cắm vào đầu xe rồi quay để tạo ra chuyển động cho piston, tạo lực hút khí từ lò vào máy. Khi nghe tiếng máy nổ hụt một cái rồi là panh pách giòn giã là bác tài biết lúc đó lên xe được rồi. Lái xe than bè ở Việt Nam ngày xưa không dành cho những người thích sạch sẽ. Nếu bây giờ các bạn lái xe có điều hòa mát rượi thì ngày xưa những bác tài xe than là những anh nuôi chính hiệu. Trên xe lúc nào cũng có một cái bao tải đựng than và một chiếc xẻng nhỏ. Đang đi giữa đèo dốc là bác tài lại phải nhảy xuống, một tay cầm cái gậy sắt chọc vào lò cho nó rơi xuống, một tay thì xúc thêm than tiếp viện. Khói bụi cho than bám đầy mặt mũi quần áo, đến nỗi khi về đến trạm, bác tài chỉ còn hở mỗi hàm răng trắng và đôi mắt sáng, còn lại là đen kịt từ đầu cho đến chân. Người ta hay trêu gọi những bác tài này là chiến sĩ mặt nhọ là vì thế. Sau năm 1954, khi hòa bình lập lại ở miền Bắc và chúng ta bắt đầu nhận được sự hỗ trợ xăng dầu tương đối ổn từ Liên Xô và các nước anh em, những chiếc xe than bè bắt đầu hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình. Tại sao chúng ta không dùng nữa? Đơn giản thôi, nó quá vất vả và hiệu suất thấp. Một chiếc xe tải chạy xăng có thể chở hàng tấn hàng phóng ầm, còn xe than chỉ chở được 2-3 tấn và chạy chậm như rùa bò. Chưa kể, việc bảo trì cái lò khí hóa đó là một cực hình. Nhựa than bám vào piston làm máy nhanh tã, hỏng hóc liên tục. Vậy thì, khi nhìn vào câu chuyện của ông Pino ở Cuba năm 2026 hay những chiếc xe tải ở Triều Tiên, chúng ta mới thấy được cái sự tương đồng đến kỳ lạ. Đó là bản năng sinh tồn. Khi người ta bị dồn vào chân tường, khi những nguồn năng lượng hiện đại bị cắt đứt, con người sẽ tự tìm về với những giá trị cốt lõi nhất. Nói đến đây, chắc nhiều bạn sẽ tự hỏi, thế thì bây giờ mình có nên độ một cái lò như vậy hay không? Xe bây giờ thì kín rồi, xăng bây giờ thì lại đâu có rẻ nữa đâu. Thì chúng ta phải thừa nhận với nhau một điều như thế này, cái giá phải trả cho sự miễn phí. Thứ nhất là công suất của máy sẽ tụt giảm, chỉ còn khoảng 60% so với khi chạy xăng. Bạn đang quen phóng nhanh vượt ẩu mà chuyển sang chạy củi là phát điên mất. Đó là chưa kể đến những vấn đề về đăng kiểm hay vấn đề khác nhé. Thứ hai là xe sẽ bẩn kinh khủng. Mỗi ngày đi về, việc đầu tiên bạn làm không phải là cất xe vào gara mà là đi đổ tro, vệ sinh ống dẫn và giặt rẻ lòng. Nhựa cây nó bám đen kịt cả tay, chân, quần áo. Nhưng cái hay nhất, cái giá trị nhất mà chúng ta muốn chia sẻ đó chính là tinh thần. Ông Ramos ở Argentina, người thầy từ xa của ông Pino, đã công khai toàn bộ bản thiết kế trên mạng. Ông ấy không đòi một đồng bản quyền nào cả. Ông ấy bảo rằng mục đích của ông là giúp đỡ những người nghèo trên thế giới có thể tự mình vận chuyển hàng hóa, tự mình sinh tồn mà không phụ thuộc vào giá xăng dầu trên thế giới. Vậy nên lần tới khi các bạn đi đổ xăng mà thấy sót tiền, hay khi nhìn những chiếc xe điện đang chạy êm ru ngoài đường, thì hãy dành một chút suy nghĩ về những chiếc xe bốc khói ở Cuba hay đâu đó ở Triều Tiên những năm trước. Chúng có thể chậm chạp, chúng có thể bốc mùi và nhem nhuốc cho than, nhưng chúng cũng chính là hiện thân của trí tuệ con người khi không còn những lựa chọn khác. Con người chúng ta hay lắm, khi không còn gì để mất thì chúng ta sẽ tìm thấy sức mạnh từ những thứ đơn giản như là một cành củi khô hay là một mẩu than vụn. Câu chuyện về xe chạy bằng củi nhắc nhở chúng ta rằng năng lượng không chỉ nằm trong lòng đất hay những viên pin, nó nằm ở trong chính ý chí và sự sáng tạo của mỗi chúng ta. Cảm ơn đã lắng nghe câu chuyện này, một câu chuyện hơi dài, có nhiều mùi khói bếp, có nhiều mùi than, có nhiều muội tro. Hy vọng câu chuyện này sẽ tiếp thêm cho các bạn chút cảm hứng để đối mặt với những khó khăn ở trong cuộc sống. Nếu thấy thú vị, đừng quên để lại một bình luận và chia sẻ xem bạn có dám lái một chiếc xe bốc hỏa như vậy hay không. Hẹn gặp lại ở trong những video tới.